sống một cuộc đời không phải là cuộc đời của mình, thì đó là một cuộc đời đã mất. Một cuộc đời mà mỗi sáng không muốn thức dậy để nhìn thấy mặt trời. Một cuộc đời mà chỉ muốn thu vào góc tối để không phải chạm mặt người. Một cuộc đời mà khổ đau nhiều gấp bao nhiêu lần hạnh phúc. Một cuộc đời mà không còn gì để cố nắm trong tay, không cho vụt mất. Một cuộc đời mà không có ước hẹn nào với những ngày thơ mộng ở tương lai. Cũng có những lúc thật lòng thèm được nắm lấy một bàn tay, không phải vì tin vào sức mạnh quyền năng ở đâu từ trên cao rơi xuống. Chỉ cần có ai đó cho mình tựa vào bờ vai để khóc, để thấy mình không quá đơn độc giữa cuộc hành trình may mắn không dành cho tất cả và riêng ta. Cần niềm tin trong đôi mắt của người đã có bao mùa giông bão đi qua. Cần niềm tin trong hơi thở của người đã tìm thấy nơi bình yên nương náu. Cần niềm tin trong nụ cười của người đã biến đời mình từ khổ đau thành độc đáo. Cần niềm tin trong trái tim của người có thể mở rộng, tha thứ và bao dung. Nhưng liệu trên đời có thể tìm được một người như thế không? Khó khăn lắm mới giơ lên được cánh tay trong những ngày gần như hấp hối. Sợ không đủ sức chờ lâu, lại để cho bóng đen bên trong giành quyền đưa lối. Sợ rơi xuống đáy vực thêm một lần mà không còn nghe thấy ai vẫy gọi. Sợ lại đánh mất cuộc đời mình, đi tìm một cuộc đời khác ở kiếp sau. Có khi nào bàn tay ấy và bàn tay này vẫn luôn ở cạnh bên nhau? Chỉ cần một bàn tay chịu giơ lên là một bàn tay lập tức sẽ đưa ra nắm lấy. Khoảng cách nào cho nhau cũng không ngăn được tình thương lớn dậy. Không ai thấy khổ đau mà vẫn điềm nhiên giả vờ như không thấy, khi còn là một con người, còn biết rung động, xót xa. Nằm xuống đi, nằm xuống một lần cho thân xác mềm ra, cho nỗi khổ niềm đau không còn điểm tựa nào để tha hồ vùng vẫy, cho bình yên một thoáng qua tim để không còn sụp sôi lừng lẫy, để bàn tay nào đưa tới cũng nhẹ nhàng nắm lấy, mà không ghì nhau xuống vũng lầy đã nhấn chìm đời mình nơi ấy quá lâu. Khi một bàn tay nắm lấy một bàn tay đã thật sâu, là yêu thương đã bắt cầu cho sự sống tràn về trong những ngày bình yên sắp tới. Dù mãi ngàn năm, dòng tóc em buồn, bàn tay em xanh
Còn lời ru